Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi dọa cho cự nhân xong từ độc nhãn chạy đi hướng khác, thì Hoắc Vũ Hạo đã liền nhìn thấy hồn thú hệ tinh thần mà Thiên Mộng nói là phù hợp với hắn. Thấy hồn thú này, Băng Bích Đế Hoàng Hạt phẫn nộ quát cho con tằm kia một trận, thì ra sinh vật kia chính là Tam Nhạn Kim Nghê, nó được xưng là đế hoàng thủy thú. Hồn thú này sở hữu song thuộc tính cực hạn chi hỏa và cực hạn chi quang. Ngay khi Hoắc Vũ Hạo chạm mặt thủy thú, thì bất ngờ con mắt thứ ba trên trán hắn sáng lên. Đồng thời, tình trạng này cũng xảy ra trên con mắt thứ ba của Tam Nhạn Kim Nghê, tự như có mối lương duyên từ trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một người một thú bất ngờ dung nạp trong đầu ký ức của nhau. Sau quá trình ấy, cả người thủy thú lảo đảo như cạn kiệt năng lượng. Cảm nhận được điều này, Xích Vương Thân là một trong thập đại hung thú có nhiệm vụ bảo vệ đế hoàng thủy thú đã xuất hiện. Khi nhìn thấy Hoắc Vũ Hạo, nó lập tức phóng thích ra uy áp mãnh liệt, khiến cả người hắn bị chấn bay ra xa. Mà cũng trong lúc ấy, cảm nhận được đồng bạn của mình gặp nguy hiểm, Phương Đông lập tức ôm lấy Tiêu Tiêu, bay đến chỗ Hoắc Vũ Hạo. Rất may, thủy thú đã kịp thời ngăn cản Xích Vương lại. Nếu không, với thực lực cường đại của nó thì Hoắc Vũ Hạo cùng Vương Đông và Tiêu Tiêu có hợp lực cũng không phải là đối thủ. Không lâu sau, nhìn theo bóng lưng ba người Hoắc Vũ Hạo rời đi, thủy thú chợt nhớ đến ký ức của hắn, nó chợt cảm thán: thế giới nhân loại đúng thật là thú vị. Cũng trong lúc này, ở tại học viện Sử Lai Khắc, sau khi ổn định lại học viện, hội nghị Hải Thần Các đã liền mở ra. Ngồi ở vị trí trung tâm, Mục Lão lên tiếng: Minh Đức Đường cấu kết Tà Hồn Sư, chuyện ta lo lắng nhất rốt cuộc đã xảy ra. Tà Hồn Sư đã phát triển đến mức này, thậm chí còn có cả tổ chức, nhất định phải nhanh bồi dưỡng đám nhỏ kia. Tổ chức Tà Hồn Sư vẫn chưa hoàn toàn xuất hiện, nhưng nếu bọn họ dám ra mặt ở đại lục thì sinh linh đồ thán trăm họ phải lầm than. Cho nên lão phu nghĩ kế hoạch cực hạn đan binh cũng nên bắt đầu thôi. Tên Lâm Nhi cùng Phạm Vũ trao đổi một thời gian thì kế hoạch cũng chính thức bắt đầu. Thời gian tiếp theo, sau khi ba người Hoắc Vũ Hạo đi liệp sát hồn hoàn trở về, hắn hầu như không có thời gian rảnh. Hắn theo Phạm Vũ học ở hệ hồn đạo 3 ngày, nghe chú ý giảng giải về kiến thức hồn sư giới 1 ngày, còn lại là đến chỗ Mục Lão tu luyện. Bắt đầu từ ngày đó, cuộc sống của Hoắc Vũ Hạo cũng trở nên vô cùng phong phú. Mỗi ngày học tập với trạng thái vô cùng khẩn trương, mãi đến nửa đêm mới có thể bắt đầu tu luyện cùng Vương Đông. Học tập căng thẳng, thời gian gấp rút nhưng kết quả lại rất rõ rệt. Thực lực của Hoắc Vũ Hạo tăng mạnh trên mọi phương diện, ngay cả bản thân hắn cũng cảm nhận được sự tiến bộ từng ngày của mình. Thời gian rất nhanh trôi qua, suốt cuộc sau khi sát hạch vào nội viện, Bố Bố đã có cơ hội đến Thành Thiên Đấu để tìm được Nhã. Nhưng hắn chẳng nghe được tin tức gì về cô nàng, chuyện này là một đả kích rất lớn đối với hắn. Sau lần đó, hắn đã dồn toàn bộ tinh lực vào tu luyện, liều mạng tăng thực lực để tự mê hoặc bản thân. Thời gian trôi qua, Bối Bối, Từ Tam Thạch và Giang Nam Nam đều vô cùng cố gắng, cả ba đều đã thi đậu vào nội viện. Sau khi bế quan trong nội viện, tu vi bọn họ đều tiến bộ nhảy vọt, Bối Bối và Từ Tam Thạch đột phá trước, trở thành cường giả bậc hồn vương. Hơn một năm, đúng thời điểm mà thực lực của Sử Lai Khắc thất quái tăng lên toàn diện, hồn lực của Hoa Thái Đầu, Giang Nam Nam cùng đạt tới cấp 49, chỉ còn cách hồn vương một khoảng rất nhỏ. Tốc độ tiến bộ của Vương Đông là kinh khủng nhất. Hơn một năm, hồn lực của hắn đã tăng lên tới cấp 44 và dĩ nhiên là đã có hồn hoàn thứ tư rồi. Tiêu Tiêu hơi kém Vương Đông một chút nhưng cũng đột phá tới cấp 40 và có được hồn hoàn thứ tư. Diện mạo trong trailer của cô nàng cũng cho thấy sự thay đổi đáng kể. Trong 7 người, chỉ có mỗi Hoắc Vũ Hạo là còn dừng ở cảnh giới hồn tôn, dù bản thân hắn đã liều mạng tu luyện. Hơn nữa, còn có sự trợ giúp từ mọi phía của học viện, vậy mà hồn lực của hắn cũng chỉ đột phá được cấp 38. Tuy tốc độ tu vi của Hoắc Vũ Hạo tăng chậm, nhưng cũng không ảnh hưởng đến thiên phú bên hệ hồn đạo. Cùng với hồn lực tăng, lại thêm sự cô đọng của cực hạn chi băng, hiện tại hắn đã bắt đầu chế tạo hồn đạo khí theo thiết kế của riêng mình. Hơn nữa, hắn còn dùng thành tích kinh diễm mà lấy được huy chương chứng từ hồn đạo sư cấp 5 mà bình thường phải có tu vi bậc hồn vương mới có được. Trong hơn một năm nay, đại lục đấu la bình lặng một cách kỳ lạ. Đế quốc Nhật Nguyệt dạo trước vốn dục dịch có động tĩnh, nay đã biến mất, bản thể tông cũng không nổi lên sóng gió gì. Hoắc Vũ Hạo cũng đã biết chuyện của Mã Tiểu Đào, vì chuyện ấy mà hắn đau buồn mất vài hôm, nhờ Mục Lão khuyên nhủ mới dần dần hồi phục, còn thề phải tìm tỷ tỷ trở về. Tuy nhiên, đang yên bình thì một biến cố bất ngờ ập đến với học viện Sử Lai Khắc. Đến đây thì cũng hết tập 50 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.